Channel. Xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh mình Tinh Vi Tí. Chào số anh em nước ngoài. Rồi, hôm nay thì mình sẽ tiếp tục thực hiện một ý tưởng khá điên rồ với chiếc xe này. Như tiêu đề thì các bạn cũng có thể biết, và mình thường luôn có những ý tưởng điên rồ như vậy. Dép Lào mà mình vẫn có thể cho nó bay được, thì tội gì con xe này mình lại không cho nó bơi được. Rồi, bây giờ mình bắt đầu làm nhé. Đầu tiên chúng ta sẽ tháo con xe này ra.
như này là ok rồi. Bây giờ mình sẽ gắn mạch lên nhé. Rồi, như vậy là xong rồi các bạn.